đây là tầng ốc này ngay nên dương một cha bông kia tầng ốc này cái đường xong ngày này mình đôi chia bông kia salad mật tết tầm rắn sặc tầm to bal scotch mouth sai sốt mật rách tật tây preng cha nâng preng tròn lấy dương chập răng theo tầng ốc này vô dạ
ង់